Đây này ba cái tăng, 7 con rồi 4 con gà giáp. 4 gà giáp là gà đen đó. 7 con gà ba cái tăng. Anh em nào muốn mua thì liên hệ. Gà màu đỏ đỏ là gà ba cái tăng, ba gà đen đó là ba gà giáp. Anh em là mua thì liên hệ nha. Và đây cái bên có gà lai gai đó, có gà từ 3 tháng đậu xuống.